chợ tháng 10 cá ra. Cá ra thì lúc bây giờ nó cũng là cá linh, cá linh già, con lớn, cá linh con lớn lớn rồi. Thì tấp đập cũng là vấn đề buôn bán, đáy nó túc tiền già, nó kêu người mua, mà nếu không có lái không có ghe thì phải xả bỏ. Cá linh thời đó thì nói gì ở dưới sông Cửu Long là quanh năm suốt tháng không ai làm gì hết, có thể bắt lúc nào cũng được, mà cái lượng nhiều là lượng lớn là gấp mấy lần hơn bây giờ. Những lần điền giả, nghe các lão nông kể về nghề khai thác cá linh ở Việt Nam hay phía bên kia biên giới cứ làm tôi ám ảnh. Chấp giá những ký ức rời rạc cùng những điều tai nghe mắt thấy, chúng tôi tìm đến vùng thượng nguồn sông Cửu Long, nơi tiếp giáp giữa biên giới Việt Nam và Campuchia, để tìm hiểu ngọn nguồn nghề cá linh, nghề có 102 trên dòng Mekong huyền thoại. Vào khoảng tháng 10 trước mùa lũ năm 2000, đi dọc theo tuyến kênh Hồng Ngự Long An tới cái nghề cá ra, dân sống dọc hai gian bờ kênh đổ ra ngoài kênh Hồng Ngự Long An để mà đón bắt cá linh, ken đầy cả một khúc sông. Mà mỗi một cái chài khi mà rải xuống, cái cá nó dính trắng từ ngay chỗ cái rốn chài xuống tới cái bọc lưới luôn. Người từ ở phương xa mới đến mà gặp được cái cảnh như vậy thì rất là thích thú. Chuyến đi nhớ đời thôi thúc tôi đi tìm thêm tư liệu cho những mùa cá linh kế tiếp. Tháng 7 năm 2000, nước lũ từ thượng nguồn sông Mekong đổ về làm ngập cả một vùng đồng bằng rộng lớn. Tại các tỉnh An Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp, Kiên Giang, Long An, Vĩnh Long và một phần của Tiền Giang thuộc lưu vực sông Mekong, địa phận Việt Nam, nước ngập sâu kéo dài hàng tháng trời, gây nhiều thiệt hại, nhưng đó cũng là năm cá linh trúng mùa. Chợ Tam Nông, thị tứ thương người lúc bấy giờ, là nơi giao nhau của nhiều con kênh lớn, nên tới tháng 10 âm lịch, nước lũ rút, cá linh đổ về nhiều vô số kể. Chúng tôi đã tháp tùng cùng anh Năm Lựa và anh Phạm Văn Kiệt, những người khai thác bãi cá Tràm Chim gần chợ Tam Nông vào mùa lũ lịch sử năm 2000. Theo kinh nghiệm của những người chuyên khai thác cá linh ở vùng Đồng Tháp 10, nơi nào là ngã rẽ của nhiều con kênh gặp nhau, thì nơi ấy cá linh hội tụ càng nhiều. Chính vì vậy mà bãi khai thác cá linh của anh Kiệt là nơi trút nước của nhiều cánh đồng trồng hàng chục ngàn hecta. Lưới vực chính là phương tiện đánh bắt cá linh đạt sản lượng lớn và hiệu quả nhất ở đây. Vì cá linh lọt vào lưới này khó có đường nào trốn thoát. Mỗi dàn lưới lớn hay nhỏ tùy theo lòng kênh sâu hay cạn, rộng hay hẹp. Riêng dàn lưới vực của anh Kiệt có chiều dài gần 200 mét, chiều cao 18 mét, kèm theo bộ đồ nghề là 2 xuồng máy và khoảng 10 nhân công. Đầu tiên, Kiệt cho 2 chiếc ghe gắn động cơ chạy cặp kè. Đến điểm xuất phát, lưới được bủa xuống. Lập tức, 2 chiếc ghe máy tách rời nhau về hai phía. Lưới mỗi lúc được buông rộng và căng tròn. Viền dưới của hai đầu lưới luôn bám sát mặt đất bởi được treo 2 thỏi chì nặng. Chạy được một đoạn khoảng 500 mét, Kiệt phát tín hiệu cho 2 chiếc ghe chùm lại. Trong tích tắc, cảnh ráp nối diễn ra ngoạn mục. Cách kéo này, người trong nghề ví rằng chẳng khác nào khóa cửa chặn lại để cá hết đường ra. Cũng theo các ngư dân lâu năm, phải kéo thật nhanh để cá linh không kịp thời gian dội ngược. Mỗi mẻ lưới được kết thúc trong khoảng 45 phút. Do thay đổi về điều kiện tự nhiên, sự khai thác quá mức của con người, nên cá linh hiện nay còn nhiều nhất ở khu vực Đồng Tháp 10. Vì vậy, vẫn còn tồn tại kiểu đánh bắt cá linh bằng lưới vực. Nổi tiếng trong nghề khai thác cá linh bằng hình thức này phải kể đến vùng Đa Phước thuộc huyện Đầu Nguồn, An Phú, tỉnh An Giang. Đến mùa, dân vùng này tỏa đi các nơi đấu giá các bãi cá để khai thác. Cũng từ vùng quê Đa Phước, anh Kiệt đã đến với các bãi cá ở vùng Đồng Tháp 10 này hơn chục năm nay. Từ một người làm công,
lần lữa tích góp số vốn trong tay, anh đã tách ra làm chủ bãi đánh cá này. Chính từ nơi này, anh đã nên duyên chồng vợ cùng Quỳnh Ngọc Ánh, cô gái quê giữa cá Tam Nông. Chu kỳ là 3 tháng nước vậy đó. Thì là mùng 6 hoặc là mùng 9 tháng 9 âm lịch mình á, là mình đánh bắt cho đến khi là mùng 10 tháng 11. Tại vì tùy theo mình mần kéo dài thời gian hay là chậm thời gian, cũng như nước thiên nhiên ấy, ổng rút lẹ thì mình mần ngắn thời gian, còn nước mà ổng rút chậm thì mình kéo dài thời gian. Thì mùa nước nổi giờ ai cũng khai thác bắt cá để sống hết trơn. Anh Phạm Văn Lựa, thường gọi là Năm Lựa, người anh ruột của Phạm Văn Kiệt, hành nghề lưới giật lâu năm, cho biết ngay từ khi giữa mùa nước lũ có thể nhận biết lượng cá năm đó ít nhiều. Năm nào lũ lớn, lượng cá sẽ nhiều hơn và ngược lại. Như mình dò mặt cá, ví dụ như lũ dài đó, ở trên dài đó, con cá đầu nguồn nó về á, thì năm nào nhiều thì con cá non nó trôi nhiều về, biến hộ trôi về là mình biết con cá nhiều. Thấy mà con cá nó không có về nhiều á, thì năm đó mình nghỉ. Trong mẻ lưới được kéo lên, ngoài cá linh chiếm lượng lớn, còn rất nhiều loài cá khác đi kèm, như cá ép, mè hôi, cá leo, cá heo, cá lăng, chạch lấu. Lắm là này, đất này cứ giàu rồi. Tôi xúc cho. Đây nè, cầm này nè. Dạ tôi xúc cho mấy ông nội ơi. Nè tao xúc cho. Mày nè. Hồi năm 98 tại Khôn Thực đúng không anh Năm? Là một dạo đó là 300 mấy chục thùng nữa. Nói chung là nó là hết biết cho mình, nó là quá mừng, nó phân không nổi mà. Cứ như đục là lấy một lần là hai chiếc. Xuống dạo lưới là chiếc đi. Cá là không tưởng tượng. Đổ làm sao lên? Lát xong cũng được nữa. Cá linh sau khi được đánh bắt, thương lái cũng chờ sẵn cạnh bên để thu mua, chở đi bán các nơi. Giống như đông lúa, cá linh trước nay cũng được đông bằng dạ. Dạ để đông cá linh là một thùng sắt, bên hông có đục nhiều lỗ rỗng để rõ nước. Sau đó cá được chuyển qua ghe đục. Tất cả phải nhanh, vì cá linh khó giữ sống lâu sau khi bắt. Phương tiện vận chuyển cá linh cũng là một loại ghe chuyên dụng, dân trong nghề gọi là ghe đục. Ghe đục cũng giống như ghe thường, nhưng khác nhau ở chỗ là hai bên hông ghe người ta đục thủng 5 đến 10 lỗ vuông dài, chiều rộng dài chừng vài tấc. Thay vào đó bằng những tấm lưới sắt, cho nước thông thương ra vào, giống như môi trường tự nhiên, để vận chuyển cá đi xa về các chợ đầu mối như Vĩnh Long, Cái Bè hay Mỹ Tho. Nhưng ghe chở được 10 tấn hàng khô thì duy nhất chỉ chở được khoảng 1 tấn cá linh để cá ít hao hụt. Từ đó, cá được đưa tiếp về khắp các tỉnh thành, mà đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh. Đó là một chu trình khép kín không thể thiếu, bởi vì nó là thứ đặc sản mà người nơi khác, nhất là người thành thị, nhớ đến mỗi mùa. Thời điểm năm 2000 với năm 1999 đó là như cái bãi ở khu tư đó, theo tôi biết á, là có thể là nằm tài là khoảng
cỡ 15-16 ghe, có thể là một ngày đánh là có thể là đi vài ghe, cũng như là 3-4 ghe. Còn năm 2000 đó là đánh có thể là một lưới có thể là 1 tấn hoặc là tấn rưỡi hoặc là 700 kg là giá ít đó. Tôi làm nghề thủy sản năm nay cũng 10 mấy năm, nhưng mà ông bà là coi như là đã nói lại, bị gì con cá này nó rất là linh, là coi như người ta đặt cái linh bị gì là linh thính lắm, coi như là mưa gió là ông không đi, để người ta nói nó linh lắm, mưa gió chuyện là không đi, gặt tới con nước là dứt phát phải đi, giá nào là cũng phải đi, mà ra khỏi không tới nước là không đi, cho nên đặt là cái linh. Không riêng vùng nhập nước Tháp 10, phía thượng nguồn sông Tiền và sông Hậu, hai nhánh của sông Mekong khi chảy vào địa phận Việt Nam, tại địa bàn giáp ranh giữa Việt Nam và Campuchia, cũng là mùa khai thác cá linh sôi động. Buổi chiều muộn cuối tháng 10 năm 2011, chúng tôi có mặt tại vùng đầu nguồn sông Hậu thuộc huyện An Phú, tỉnh An Giang, nơi giáp ranh với tỉnh Cần Đan thuộc nước bạn Campuchia. Cánh đồng giáp biên có chiều dài hàng chục cây số, nhưng ấp Phú Lợi, xã Phú Hữu là nơi đón nhận nguồn cá tôm nhiều nhất. Bởi đây là yết hầu của mọi nguồn tôm cá từ biển hồ đổ về, cũng là nơi có nghề khai thác cá linh rực rỡ nhất ở đầu nguồn. Út Hừng, chủ đáy, cũng là tay sát cá có tiếng ở vùng đầu nguồn, tiếp chúng tôi trên chiếc bè nuôi cá nằm cạnh bãi khai thác cá linh. Út Hừng năm nay trạc tuổi 40 ngoài, nhưng có hơn phân nửa tuổi đời gắn bó với nghề khai thác cá, mà dân ở đây gọi là nghề bà cậu. Út Hừng cho biết, đến mùa nước lũ, người dân nơi đây sống chủ yếu bằng nghề khai thác cá linh. Mùa khai thác cá ở đây bắt đầu từ tháng 8 đến hết tháng 12 dương lịch. Sau tuần trà, chúng tôi theo Út Hừng đi thăm giàn đáy cá linh cách nhà anh chừng cây số, nơi mà nhóm nhân công của anh đang túc trực ngày đêm để đón luồng cá từ biển hồ trôi xuôi theo dòng sông Lòng Đà thuộc xã Phú Hữu. Tùy theo kích cỡ lớn nhỏ của cá linh theo từng thời kỳ mà cư dân nơi đây có cách đánh bắt khác nhau. Phổ biến nhất vẫn là đáy cá linh, một trong những ngư cụ đánh bắt cá linh điển hình mà cư dân nơi này gọi là đại nghệ. Cứ cách nhau 10 đến 15 phút, Út Hừng cùng nhóm nhân công thăm đáy một lần. Cá linh trôi theo dòng nước lũ chảy xiết nằm kẹt vào cuối miệng đáy, mà dân trong nghề gọi là lú cá. Cá linh được thương lái đến cân tại chỗ, đem bán khắp nơi. Mỗi lần như vậy có đến vài trăm ký, lúc độ có thể lên đến nửa tấn cá mỗi lần. Con cá linh đó, nhỏ nó bị là nước nào chảy mạnh cuốn theo dòng nước thì mình hướng theo dòng nước để mình bắt nó. Đỉnh lũ nó cao thì là nước ở nguồn cá ở vùng là Campuchia nó đổ về nhiều. Theo thường năm thì là nó 1-2 tấn, mà so với năm nay thì nó gấp 10 lần. Với chúng tôi, những người có dịp may chứng kiến cảnh Út Hừng trúng mùa cá linh, đó lại là năm lũ lớn và ác nghiệt nhất trong hơn 10 năm qua. Trúng mùa cá linh nên đa số sản lượng được bán để làm thức ăn cho cá nuôi với giá chỉ vài ngàn đồng mỗi ký. Nhưng theo Út Hừng và những người lâu năm trong nghề, ít khi có được một cơ may như vậy. Nó có cá linh không có cá gì khác đây. Ghi là gì đó. Cá cha, có cá chốt hay gì dài dài đó. Này hả? Gọi là cá cha đó. Ở vùng An Giang là gọi cá cha đó. Cá cha thiên nhiên đó. Nhưng mà cái này là mình bán cho ta nuôi được không? Được.
Này cá chèn nè. Chèn đó. Nó dùng cho đốc mắm cá chèn đó. Để được quyền khai thác cá linh ở lòng sông này, Út Hừng phải đấu giá trước khi mùa lũ đến. Kết quả lời lỗ, theo Út Hừng, là tùy thuộc hoàn toàn vào mùa lũ lớn hay nhỏ. Thông thường, lũ càng lớn, cá linh càng nhiều. Không riêng Út Hừng đang sở hữu 2 miệng đáy lớn nhất ở sông Lòng Đà, những người xung quanh khu vực bãi khai thác ở đây cũng thắng lớn. Một ngày mới lại đến với bãi khai thác cá linh lớn nhất ở vùng biên giới. Cạnh 2 vàng đáy của Út Hừng còn có khoảng 50 vàng đáy lớn nhỏ mà dân ở đây còn gọi là miệng nghề, vàng mắt ken đầy trên dòng nước chảy xiết. Những ngày trúng cá, cả xóm Phú Lợi lại xôn xao và reo vui như ngày hội, bởi cả đời họ gắn chặt với con kênh, dòng nước đầu nguồn. Do nước chảy xiết của những ngày đỉnh lũ, nên bất ngờ một trong 2 vàng đáy của Út Hừng bị nước lũ cuốn phăng. Quả là một điều đáng tiếc ở ngay thời điểm cá linh chạy rộ. Đích thân Út Hừng phải ra hiện trường chỉ huy nhóm nhân công để làm lại từ đầu. Những ngư dân dũng mãnh lao mình xuống dòng nước chảy xiết để căng dây hàm của lưới. Đây là vàng đáy lớn nhất trên sông Lòng Đà, có bề rộng hơn 100 mét, sâu 8 mét. Hơn 1 giờ đồng hồ quần thảo trên dòng sông Lòng Đà, dây hàm mới được căng ra để gắn với viền trên của lưới. Viền dưới của lưới cũng được căng bởi một sợi dây tương tự, người ta gọi là dây nước. Dây hàm và dây nước của lưới được căng hình vòng cung và được móc vào tay của 2 trụ được chằng néo chắc chắn. Lũ mênh mông, chảy xiết và đổi hướng hàng năm, nên theo kinh nghiệm lâu năm của Út Hừng, vàng đáy phải được căng và đặt đúng nơi có dòng nước chảy càng xiết thì cá linh từ thượng nguồn vô đáy càng nhiều. Lên trên thì mình phải buông xuồng ra, thả lỏng ra, tự nhiên cho dòng nước nó đẩy đi tới đâu thì mình xem theo vị trí đó, mình để mình là đón cái dòng nước nó chảy, là để mình căng cái đáy mình bắt cá.
Thường năm thì là đầu tháng 7 là âm lịch mình xuống rồi, thứ là xuống để mình chuẩn bị thôi. Còn tháng 8 thì mình cứ là bắt đầu tháng 8 là thu hoạch. Cá nó đừng nổi gì mạnh. Thứ 9 là nó yếu dần. Mong muốn có những hình ảnh đẹp về hoạt động thu mua cá linh sôi động tại vùng biên giới, chúng tôi trở lại dàn đáy thứ hai của Út Hừng cách đó không xa. Chạm me luôn. Nướng đi với em còn rượu kìa. Cái vỏ có rượu không? Công trình mình làm. Còn không đem lên chai rượu để làm xương xương luôn. Đói mà cũng vẫn còn làm. Rồi bỏ thêm mấy con năng lượng đi anh. Có sẵn đó, rượu đế có sẵn đó. Cảnh này đưa hay. Bỏ đi rồi dọn ra rồi ngồi nướng xương. Nó ấy thì dễ uống cho nó không tơi. Ra cái con dạo ngoài kia mấy kìa. Nào cũng vậy cũng có cái Xuống cái xuống liền, trở lại đang còn đợi đấy hả? Nắp là cũng ấy nó ấy thì dễ uống cho nó không tơi. Ra cái con dạo ngoài kia mấy kìa. nào cũng vậy cũng có cái Cái kiểu giống mấy cá này nhát lửa. kèm ngược thằng này. Nó không có bắt rồi. Nó mần tối nó làm đẹp nó không có làm. Đến nơi cũng là lúc nhóm ngư dân của Út Hừng ngơi nghỉ sau một đêm đánh bắt cá linh trên đồng nước. Với chúng tôi, cánh đồng biên giới mùa nước lũ tuyệt đẹp và bình yên đến lạ thường. Có thể lắng nghe tiếng chim hót, nghe rõ tiếng quẩy đuôi của đàn cá. Thật là quang cảnh hiếm hoi mà vốn trước đây tôi gốc người ven biển Gò Công khó có thể hình dung mình có thể bắt gặp quang cảnh tuyệt vời thế này. Cá kết nướng mọi với thịt cá trắng ngần và ngọt thơm, chấm với chút mắm me đã làm chúng tôi ngà say. Thật khó có thú vị nào bằng. Quay cho đủ mặt hết trơn để người ta phân bày. Không. Có bọc sao vậy mẹ?
Sản lượng cá linh hứng được tại các giàn đáy này, ngoài một số rất ít để bán cá tươi tại chợ, phần lớn được đem ủ nước mắm và dùng làm thức ăn cho nghề nuôi cá bè, nhất là các loại cá bông, cá ba sa và cá hú. Cái này cái gì? Cá bông. Lên mình bằng cá lóc bông. Thông thường, khoảng tháng 8, tháng 9 âm lịch, đầu nguồn sông Tiền, sông Hậu, hai nhánh rẽ của sông Mekong khi đổ vào địa phận Việt Nam đón nhận luồng cá linh non bằng nghề đáy. Vì nơi đây đón nguồn cá linh sớm nhất từ biển hồ đổ về. Bước sang tháng 10, vùng sâu trong nội đồng, nước lũ bắt đầu rút, cũng là lúc đàn cá linh trưởng thành. Những người hành nghề lưới giật, đăng lưới, gió gạt, chờ con nước mùng 10 tháng 10 âm lịch để đón bắt cá linh. Vì đây là mùa cá ra. Trước đó ít ngày, ngư dân cũng đã bắt đầu chuẩn bị ngư cụ cho nghề cao điểm. Cái đầu này chồng. Nếu trước đây, vào năm 2000, bãi cá Tràm Chim gần chợ Tam Nông là nơi trúng cá nhất ở Đồng Tháp. Đến năm 2008, anh Kiệt phải dời vô cách đó hơn 10 km. Hôm nay mùng 6 tháng 9 âm lịch, bên bờ kênh thuộc xã Phú Đức, huyện Tam Nông, rốn lũ của vùng Đồng Tháp 10. Phạm Văn Kiệt cũng như nhiều ngư dân khác lập bàn thờ khấn vái để khởi đầu cho mùa đánh bắt. Những người theo nghề này cho rằng đây là cách bày tỏ lòng thành của người theo nghề bà cậu. Cạnh bên mâm cúng là một khúc gỗ tre, một đầu được chẻ và chia ra làm nhiều thanh tre nhỏ. Mỗi đầu thanh tre được buộc với một mảnh vải có màu sắc khác nhau, tựa như hình một chiếc nôm, mà người dân theo nghề thủy sản vùng này gọi là cái xôm, âm độc trại của cái nôm, mong đợi cá tôm vào nôm thật nhiều để có được một mùa cá bội thu. Ghe, lưới và nhân công được anh Kiệt chuẩn bị kỹ càng từ nhiều tháng trước. Nên sau khi lễ cúng xong, Kiệt và nhóm nhân công bắt đầu bủa những mẻ lưới đầu tiên. Đưa cái thằng nhon vô chúng ta. Lát xong cũng được nữa. Có lượt không? Có lượt không? Chị có nước lượt không? Rồi, đồ má nghỉ lượt không nội ơi. Sức mẹ. Ông né qua bản đi, qua đây đi giờ 8 ơi. Tôi xúc cho.
ông xúc cái lăng dính nuôi 20 con cá linh bự bự á. Chu kỳ là 3 tháng nước gì đó. Thì là mùng 6 hoặc là mùng 9 tháng 9 âm lịch mình á, là mình đánh bắt cho đến khi là mùng 10 tháng 11. Tại vì tùy theo mình mần kéo dài thời gian hay là chậm thời gian, cũng như nước thiên nhiên ấy, ổng rút lẹ thì mình mần ngắn thời gian, còn nước mà ổng rút chậm thì mình kéo dài thời gian. Thì mùa nước nổi giờ ai cũng khai thác bắt cá để sống hết trơn. Sau hơn 3 tháng rong ruổi trên đồng lũ mênh mông, từ kích cỡ chỉ bằng đầu đũa ăn, cá linh lớn nhanh hàng ngày nhờ nguồn phiêu sinh động vật và nước bạc mênh mông. Để rồi đến cuối mùa nước nổi, những con cá linh ống, linh rìa, linh cám lớn nhanh cỡ bằng ngón chân cái. Thân cá mập mạp và phủ kín bằng lớp vảy tròn trắng bạc. Những người từng sống lâu năm ở vùng lũ, gắn bó lâu đời với nghề khai thác cá linh, cũng đã phải ngỡ ngàng trước sự lớn nhanh hàng ngày của loài cá này. Bắt đầu tháng 5 nước quay, cá linh này nó sẽ nở bằng cái trứng. Thì cái trứng coi như là con cá linh này nó trứng thì khi mà nó trôi vào đồng thì con cá linh này nó tự nó nở ra rồi nó ăn xong riêu là cá linh này nó phát triển rất là nhanh. Thì trong vòng coi như trước đây là bằng cọng nhang, nhưng quá trình chưa đầy 1 tháng thì nó thể bằng ngón giọt cái của mình. Trong vòng 3 đến 4 ngày giờ con cá khác liền. Nó khác nhau, khác biệt hoài vậy đó. Tới nước anh xuống sâu anh đi về lại. Đi ngược nước lại. Vào dịp mùng 10 tháng 10 âm lịch, lúc cá ra, cả một cốc của hạ lưu sông Mekong thuộc Việt Nam như An Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp, Kiên Giang và một phần của các tỉnh Vĩnh Long, Tiền Giang, mùa cá linh diễn ra đông vui như hội. Náo nhiệt nhất có lẽ là ở vùng biên giới. Tại thượng nguồn sông Hậu thuộc huyện An Phú, tỉnh An Giang, nơi giáp ranh với Campuchia, ngày thu hoạch rộ cá linh thực sự là một ngày hội. Chúng tôi được tận mắt chứng kiến cảnh làm mắm hết sức náo nhiệt vào mùa cá linh tại huyện đầu nguồn An Phú thuộc tỉnh An Giang. Không khí tất bật, khẩn trương để làm sao có được con cá tươi ngon. Mỗi lò mắm có thể làm đến vài chục tấn cá tươi để làm mắm trữ lại bán quanh năm. Cá linh tươi được làm sạch. Công đoạn kế tiếp, người ta dùng máy để đánh dãy. Sau đó cá được rửa sạch và ướp muối. Cá trong lô với cái trên viên xuống á, có cá linh rồi á, mà ta mới mua, ta mới bằng mắm, mình mới có cá để mình xài. Cá linh này nó mặn, nó chạy theo thì con nước á, như ta cái mùa mới có tháng 10, tháng 11, tháng 12, tháng Chạp, tháng Giêng. Dân ở đây ta mặn nhiều lắm, nói chuyện cá mắm này là mặn nhiều lắm, có thể mỗi ngày ta mặn mấy chục tấn nữa. Xây rồi mình đem đi căng cho người ta ngoài ghe, ta mua ghe mua mắm á, ta mút.
Nuôi sơ rồi tới ngày 20 ngày mới thính rồi cho thơm, rồi chừng nào mới đem xuống ghe, mới đem đi bán. Cái đầu nguồn này là nhiều hơn cái nơi nào hết thảy. Khi đã đủ thời gian ấn định, tức lúc cá chín, người ta dùng thính và chao đường. Từ nguyên liệu mắm, người dân vùng này còn chế ra món mắm kho, món ăn dân dã. Chẳng những là thực đơn phổ biến của người dân quê vùng này, mà nó còn trở thành món ăn ở nhiều hàng quán. Nếu ở Bến Tre nổi tiếng với mắm còng ở miệt Dòng Trôm, Ba Tri, ở Tiền Giang nổi tiếng với mắm tôm chà Gò Công hay mắm Ba Khía ở Cà Mau, thì ở vùng Lũ lại nổi tiếng với đặc sản mắm cá linh. Chúng tôi trở lại Châu Đốc, An Giang, nơi có nghề mắm phát triển rực rỡ nhất ở miền Tây. Các công đoạn sản xuất, đặc biệt là công đoạn chao mắm để tạo ra những thứ mắm thơm ngon, đã trở thành một kỹ nghệ. Từ đây, mắm cá linh đã được xuất khẩu đến với nhiều quốc gia ở khắp Nam Châu. Với hơn 30 loại mắm được bày bán tại chợ Châu Đốc, mắm cá linh vẫn luôn chiếm một vị trí trang trọng hàng đầu. Bởi người dân nơi đây vẫn luôn tự hào với loại mắm trứ danh được làm ra từ cá linh. Loài cá luôn ngự trị và có sức chi phối mạnh mẽ trong đời sống hàng ngày, không chỉ người dân vùng Lũ, mà còn đối với cả miền Tây. Ví dụ như mùa lũ á, nó tập trung cái số lượng lớn ở cánh đồng Tứ Giác Long Xuyên, ở sông Hậu hoặc ở cánh đồng Miên, ở dọc kênh Vĩnh Tế thì cái lượng cá nó dồi dào và nó sống trong cái môi trường nước nó tốt. Con cá linh á, thì cái mùa nước nổi này thì con cá linh ở dưới đồng Việt Nam mình á, thì nó vừa lớn tới là lúc đó là khi đó chúng ta thu hoạch thì con cá linh nó khoảng có bằng 2 ngón tay mình, cái xương nó mềm. Đó, mình đem về là tươi tại chỗ luôn, cá linh đâu đem xa được. Do đó mình chế biến tươi tại chỗ. So với cá Campuchia thì cá linh Campuchia khi vô chế biến nó cứng hơn. Đó, rồi cái cách mà tay nghề chế biến của người địa phương có kinh nghiệm lâu năm thì có thể giúp cho cái sản phẩm nó được tốt hơn nữa. Đó là những cái khác biệt so với những cái làng nghề nếu mà có làm mắm ở những cái vùng khác so với Châu Đốc. Cũng có nhiều khi ở địa phương như thành phố Hồ Chí Minh là có những người từ gốc Châu Đốc, An Giang chẳng hạn đi lập nghiệp ở xa, thì khi muốn tìm thợ sắc mắm chẳng hạn là cũng phải về rước từ Châu Đốc lên. Đó là ở đây có hẳn một cái làng nghề và những cái tay nghề nó chia ra từng cái khâu chuyên nghiệp riêng biệt. Ví dụ như thợ sắc mắm hay là thợ rang thính, vân vân. Như là tập quán tới mùa cá linh, hầu như gia đình nào cũng chuẩn bị sẵn lu khạp, muối để ủ nước mắm. Ngoài nước mắm cá linh được nấu theo kiểu thông thường, ở đây còn có cách nấu độc đáo để tạo ra nước mắm cốt đặc sánh, người ta gọi là nước mắm nhĩ. Chúng tôi được bà Phạm Thị Ca, người có hơn 40 năm trong nghề nấu nước mắm cho biết. Cá linh được ủ khoảng 1 năm, đem nấu chín, sau đó để nguội và đưa vào khạp. Bên trong khạp có chứa nhiều lớp cát, sỏi và than, lọc theo kiểu nhỏ giọt, nhằm cho ra những giọt nước mắm trong ngần. Sau khi lọc từ 4 tới 5 lần, sẽ cho ra loại nước mắm cốt, đỏ đậm. Thường một khạp cá linh chỉ cho khoảng 8 lít nước mắm kiểu này. Cái nước mắm này nó không có đỏ như nước mắm mà mình mua ngoài chợ đâu. Đỏ màu vậy. Cha sanh mẹ đẻ là ở đây ha. Sống cũng 6 mấy năm rồi đó, nhưng mà làm nước mắm này khoảng 40 năm rồi. Tôi mua cá rồi nhỉ ủ vậy ăn vậy chứ không có mua nước mắm ở ngoài. Với cá linh mình á ủ nó ngon lắm. Ủ thời gian là 6 tháng hoặc là 1 năm mới có ăn được. Cách nấu đơn thuần, mộc mạc cùng với mùi thơm lựng ngọt ngào của mắm cá linh đầu mùa lan xa cả xóm. Nó chính là hương vị, là hồn quê chân chất tồn tại bao đời.
Sau khi phơi nắng từ 4 tới 5 tháng, xác cá ruột thì đem nấu cho thật sôi. Đó là với cá linh non. Còn cá linh già thì thời gian ủ phải 10 tháng tới 1 năm. Sau đó mắm được đem nấu. Công đoạn lượt mắm, người ta thường dùng tấm vải mùng để trong cái rổ. Vải gấp lại nhiều lớp càng dày, nước nhỏ xuống từng giọt càng chậm, thì cho nước mắm càng trong. Nước mắm sau khi lượt được đem nấu sôi một lần nữa. Khi sắc lại 1/10 là được. Nước mắm cá linh tự nhiên có màu cánh gián, trong ngần. Đó là thứ mắm cốt cá linh hảo hạng mà người dân ở vùng này tự hào là không thua bất kỳ nước mắm danh tiếng của vùng nào. Thường một cặp da bò cho khoảng 30 lít nước mắm cốt hay nước mắm loại 1. Cá linh càng non, càng ít mỡ, cho nước mắm càng ngon. Theo những người thợ lâu năm, nước mắm ngon là nước mắm phải thơm, vị mặn nhưng không chát và phải để được lâu. Nhà nào ở vùng lũ hầu như cũng đều có cách làm như vậy. Mình chờ mua muối rồi để sẵn ha. Rồi cái chờ cá vậy đó có cái mình mua. Mua mình đổ vô luôn, mình cái mấy đổ muối vô. Cá non á nha, còn cá già khác. Cá già để cho nó yếu thịt tới chiều vậy đó. Còn qua cái tháng lạnh thì để ngày mai mới vô muối. Nào không có ủ luôn hết nấu vậy đó. Thì ví dụ gia đình đông á, thì ủ 2 lu. Gia đình ít 2-3 người ủ lu. Ăn giáp năm. Từ hồi mà có vợ có chồng ha, là dẫn tới bây giờ mà năm nào cũng có nấu hoài vậy đó. Rồi là chị em xóm Ghiền thì cũng có một người khạp 2 khạp nấu vậy đó. Ăn giáp năm. Dọc theo các tuyến sông thuộc các huyện vùng đầu nguồn An Phú, An Giang hay Hồng Ngự, Đồng Tháp, hầu như nơi nào chúng tôi cũng gặp cảnh đón bắt cá linh sôi động. Nhất là sau một mùa lũ lớn, cá linh hầu như hằng hà sa số. Từ những ngư cụ thô sơ, nhỏ lẻ, đến các loại ngư cụ bài bản, quy mô, được tận dụng tối đa để đón nguồn cá, được xem là đặc ân mà thiên nhiên chỉ dành riêng cho cư dân vùng lũ. Mình cái cánh nào vậy? Có dịp gặp gỡ những ngư dân lâu năm ở vùng đầu nguồn sông Cửu Long, nhất là tại nơi giáp ranh với Campuchia như Hồng Ngự của tỉnh Đồng Tháp hay An Phú, tỉnh An Giang. Vài mươi năm trước, cá linh hằng hà sa số. Vào ngày cao điểm, mỗi mẻ đáy có đến hàng tấn cá. Chúng tôi gặp ông Năm Ni, chủ đáy nhiều năm trên dòng sông Phú Hữu, giáp ranh với Campuchia. Ông cho biết: một lần thì cá dữ lắm, một lần tôi đổ gì đâu nổi, phải là tới con nước vậy là phải lấy đòn xeo lưới lên nó bắt cá. Ghe này tôi dục chừng 4-5 cái vậy là đầy ghe. Ghe mình mà đây vô bờ lấy chở ra là không, ghe không kịp là ghe này chìm hết trơn. Còn bây giờ lên đê rồi kia quá nên nó cũng ít có ra, nó chỉ ra có mấy cái mương này thôi. Chúng tôi được người con của ông Năm Ni tận tay chọn những con cá linh ngon nhất để luộc và chế biến thành món bún cá. Lấy đi nha.
Vị ngọt của cá linh tươi hòa cùng không khí tươi vui của ngày mùa. Với chúng tôi, đó là bữa ngon nhớ đời trong những ngày rong ruổi ở vùng đầu nguồn, đi tìm hương vị của loài cá linh vốn ẩn chứa bao huyền thoại. Món ngon khác được chế biến từ cá linh, đó là món canh chua. Vị ngọt của cá linh cùng với mùi thơm lựng ngọt ngào của bông điên điển tạo nên một hương vị độc đáo. Dù là người phương xa mới một lần biết đến món canh chua bông điên điển cá linh cũng khó có thể nào quên. Nó là hồn cốt của mùa nước nổi mà ai cũng nhớ nó trong đời. Cá linh là đặc sản của vùng lũ, nhưng trước nay cá tươi chỉ có thể bán trong vùng hoặc xa hơn là các chợ ở thành phố Hồ Chí Minh. Số còn lại, người dân làm mắm trữ lại. Với cách chế biến, bảo quản theo lối truyền thống, nên cá linh của vùng lũ cũng chỉ được người dân phương xa biết đến qua cá linh tươi hay sản phẩm mắm cá linh. Chính vì vậy, từ giữa năm 2003, công ty Antesco đã bắt đầu nghiên cứu thị trường công nghệ để chế biến cho ra đời sản phẩm cá linh đóng hộp. Chỉ sau vài năm, sản phẩm cá linh đóng hộp của Antesco đã tăng lên từ vài chục ngàn lên đến 400.000 hộp mỗi năm. Doanh số tuy chưa thể mang lại hiệu quả cao, nhưng những người làm ra sản phẩm hy vọng rằng cá linh, loài cá có giá rẻ nhất vùng này, sẽ nâng cao được giá trị và hương vị của cá linh vùng lũ sẽ bay xa. Người dân đồng bằng biết nhiều đến cá linh nhờ những năm lũ lớn. Đặc biệt, những năm nào sau mùng 5 tháng 5 âm lịch, tức thời điểm nước từ thượng nguồn đổ về, và đổ về sớm, lũ càng lớn, kéo càng dài, thì cá linh càng nhiều. Tùy vào khả năng đánh bắt chế biến của mỗi gia đình mà việc đánh bắt, thu mua, chế biến cũng diễn ra nhộn nhịp khắp nơi, nhất là từ giữa tháng 7 đến cuối tháng 11 âm lịch. Cá linh sau khi được đánh bắt sẽ được làm sạch ướp muối và được bán cho những lò mắm. Cách này gọi là mắm xá hay mắm nguyên liệu. Số còn lại thì được cho vào khạp ủ nước mắm. Sao không đánh giải mà phải chà về chị? Tại vì cho nó mới mau, đánh giải lâu lắm. Xưa nay dân ở đây làm vậy không hả? Làm gì không nè. Có mấy người mà người ta cân cá nhiều, người ta có cái máy đánh giải. Ở đây mấy chị em mà người ta cũng có lượng ít rồi chứ. Chà anh gì? Trong đây là gồm cá gì đây? Này cá linh với cá thiểu.
cũng một hang cá lồng xộn, cá lô thi cũng có nữa. Cái rãnh mà. Xong chưa? Chưa, chút nữa. 2-3 lần nó mới hết giải. Phải sạch giải mới được. Sạch giải mới được. Cái còn giải hơn mình lên làm đánh lại cực lắm. Vậy là làm ra con mắm cũng nhiều công đoạn quá ha. Công đoạn lắm. Đến đây là được 1/3 công đoạn chưa? Cái gì lên cái chặt cái ấy nữa nó được có 1/3. Còn công đoạn nào nữa? Mình chà giải gì cái mình lên mình chặt đầu, cái rửa lại cái muối rồi xong. Muối bao lâu? Cân ghe ở đây chỉ muối vài tiếng đồng hồ là cân rồi. Rồi người ta còn phải ướp gì nữa không? Người ta về người ta những ấy thì ướp lại, ướp muối thêm lại. Rồi bao lâu người ta mới thính mới trao? Người tháng mấy 2 tháng tùy theo người mà để lâu để chậm. Muối lạc muối mặn. Và làm ra con móng cũng cực quá ha. Cực lắm. Có nhiều người biết làm thì là ngon, còn không biết làm cũng dở. Cũng còn vào cái tay nghề nữa hả chị? Tay nghề nữa. Tay chuyên môn ra mà ngon lắm. Mỗi mùa vậy là mấy chị em trong nhà đó mình làm được khoảng bao nhiêu ký cá linh? Tùy theo năm nhiều, năm ít, năm nay ít, năm nay nhiều hơn mỗi năm. Có ngày khi 100 mấy, 50-70, 20-30 rồi 10 kg, 20 kg cũng chừng. Tùy ngày. Tùy theo ngày. Ngày nào là ngon nhiều nhất? Như con nước mùng 10 này là nhiều nè. Mùng 10 tháng 10 âm lịch hả? 10 tháng 10 nè. Còn con nước nào nữa không chị? 10 tháng 10 là nhiều nhất, nước mùng 10 với nước 25 là nhiều. Còn mấy con nước kia cũng có nữa. 25 tháng 10. Đến hẹn lại lên. Hôm nay là ngày mà cá linh ở các cánh đồng ngập nước ở vùng hạ lưu sông Mekong bắt đầu tuôn ra các sông lớn. Một chu kỳ được lặp lại bao đời tại vùng đất ngập nước thuộc lưu vực sông Mekong, một trong 9 đại trường giang của thế giới. Dùng xuống đi, dùng xuống. Dùng xuống. Anh Năm Lựa, một ngư dân có mấy chục năm trong nghề, đang cùng các ngư phủ kéo những mẻ cá linh vừa mới đánh bắt được. Từ nơi này, cá linh sẽ được thương lái vận chuyển bằng phương tiện vận tải thủy, chở đi bán các nơi. Chưa khi nào trong năm, con cá linh tròn trịa, mập mạp như lúc này. Bởi đây là thời điểm chính vụ của mùa đánh bắt tại lưu vực sông Mekong thuộc lãnh thổ Việt Nam. Nếu năm 2000, bãi khai thác cá linh của Năm Lựa ở Tràm Chim thuộc huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp, thì nay bãi khai thác của Năm Lựa lùi sâu vào vùng lõi Đồng Tháp 10 thuộc tỉnh Long An, cách bãi đánh bắt cũ gần 30 km. Chúng tôi có dịp đến bãi khai thác của anh Năm Lựa tại tỉnh Long An đúng vào một ngày tháng 10 của ngày cá ra năm 2018. Dòng kinh của khu vực biên giới rộng mênh mông, cũng với cách đánh bắt bằng lưới giật, nhưng những mẻ lưới đầy, những chiếc ghe đục nối nhau chờ tay
như gần 20 năm trước hầu như không còn, bởi điều kiện tự nhiên có nhiều thay đổi. Nước lũ ngày càng ít, những cánh đồng ngập trắng lũ bị thu hẹp, môi trường sống của tôm cá cũng hẹp dần. Theo Năm Lựa, đây có lẽ là bãi khai thác cuối cùng, vì hầu hết 700.000 hecta đất tự nhiên vùng Đồng Tháp 10 thuộc 3 tỉnh Tiền Giang, Long An và Đồng Tháp, đa số đều lên đê bao khép kín, nên điều kiện tự nhiên ít thuận lợi để nước lũ tràn đồng và tôm cá sinh sôi nảy nở như xưa. Mười 18 năm sau, kể từ cơn lũ lịch sử năm 2000, vẫn những con người trong nhóm ngư phủ của anh Năm Lựa miệt mài theo đuổi cái nghiệp đã chọn. Vẫn cái bộ nghề cũ, chỉ khác chăng là thiên nhiên thay đổi đã đưa đẩy bao số phận với nhiều cuộc đổi dời. Năm 2005, 2010 rồi đó còn trúng lắm á. Rồi từ từ cái Đồng Tháp đê bao hết trơn rồi, con cá nó đâu có lên đồng được, phải mình lần xuống những cái vùng nào không có đê bao đó, cá nó lên đồng được, rồi cái nó xuống lòng đà được, cái nó tập trung đi mình kiếm ăn được, thành ra mình lần xuống hoài. Tới đây là nó muốn cuối là nguồn nước rồi, chắc cũng 1-2 năm nữa. Thì cái nguồn thủy sản này mình có thể giảm chứ không còn như ngày xưa được. Chúng tôi có dịp tháp tùng cùng với anh Trương Giang Phương, một ngư dân lâu năm ở vùng Đồng Tháp 10 thuộc tỉnh Đồng Tháp, trong một lần thăm lưới cá linh. Anh Phương cho biết, nếu thời điểm này các năm trước, cá linh nhiều vô số kể, mỗi con cá linh đều mập mạp, to tròn. Nhưng giờ đây, cá không đủ lớn để bắt vì nước lũ ít, thời gian ngập lũ ngắn, nên cá linh cũng như nhiều loài thủy sản khác không kịp để sinh sôi. Nước nó không có, rồi mưa nắng thất thường đó, rồi cá làm như nó cũng không có luôn, chứ mỗi năm là cá cả tháng này đó, theo tháng này là cá đỉnh điểm đó. Như cá nào nó cũng về đây nó xanh đẻ là nó bự là bắt đầu mình bắt suốt cho tới tháng 10, tháng 11 luôn, là bắt hoài tới nào khô đồng thôi. Hiện nay bây giờ là nước nó giật là gì, cá lớn không nổi. Cá hiện nay mỗi lần thay vì tháng 9, tháng 10 này là cá vô là con bự ngon, bằng cá linh thì bằng ngón giò cái, mình giăng lưới dính hết trơn. Còn hiện nay giăng đâu có dính đâu, cá nhỏ không, cá dính lưới đặt vớn thì dính, chứ giăng lưới hầu như là không có dính con nào luôn đó. Nó nhỏ quá nhỏ. Cá chốt cũng vậy, mọi năm cá chốt đồ này kia thì nó về xanh đẻ trước á. Thì bữa nay giăng lưới là như bà con người ta giăng lưới với vớn chạy là cá chốt là lựa bán bằng mắm bằng khô được. Còn hiện nay chỉ ủ mắm thôi, chứ không có làm gì được hết trơn. Ổn thọ lớn nhất á là cái sung đèn với đánh bắt lưới cước, đánh bắt bừa bãi, đánh bắt vô tội vạ. Thành ra là con cá nó hủy diệt từ đó. Tôi có chứng kiến là họ đem về mình dòm cá thấy hai mắt không à, là họ bắt rồi.
Con cá linh thì không bao giờ kiệt hết, nhưng mà cái người đánh bắt phải dừng lại thì nó mới còn. Từ giàu có nay trở nên eo hẹp đã cho thấy thiên nhiên không còn hào phóng mà ngày càng trở nên hà khắc bởi sự thiếu tôn trọng và tầm nhìn phiến diện của con người. Vài năm gần đây, khi mùa lũ cạn dần, thì việc săn đón cá linh ở vùng đầu nguồn sông Tiền và sông Hậu cũng trở nên ráo riết. Đầu mỗi mùa lũ là lúc cá linh non, mỗi kilo có giá vài trăm ngàn đồng tiền Việt, tương đương 15 đến 20 đô la Mỹ. Một mức giá mà 10-15 năm về trước, dẫu ai có trí tưởng tượng mấy đi chăng nữa, vẫn không thể hình dung một ngày cá linh đầu mùa có giá cao đến vậy. Bởi thời ấy, cá linh được xem là loài cá dành cho dân nghèo. Nhờ được giá, nên cá linh được bảo quản cũng kỳ công hơn trước. Dự đoán trong tương lai, nó sẽ vẫn luôn như thế. Bởi dòng chính Mekong, nước ngày càng cạn dần do tác động từ thiên nhiên và con người. Nhưng dù sao, với chúng tôi, đó là những khoảnh khắc đáng nhớ trong đời. Bởi được chứng kiến những khoảnh khắc sôi động của mùa hội, được tận mắt chứng kiến cách chế biến những món ngon từ cá, góp phần tạo nên một nền ẩm thực đa dạng ở vùng biên giới Tây Nam Tổ quốc, được gặp gỡ những con người, những giây phút rạng ngời của con người trước thiên nhiên, hào sảng, phóng khoáng. Chỉ tiếc rằng, con người khó kiểm soát hành vi săn bắt quá mức, trước áp lực sinh tồn. Đó là những khoảnh khắc thực đáng trân trọng trước những thay đổi của con người và những thay đổi của quy luật tự nhiên.